Mạnh Nha ơi, hòn đá này hình như có gì đó sai sai rồi. Có gì không ổn hả chị? Nó nóng hổi luôn nè. Hay là nó biết cắn người ta vậy chị? Thiết trụ đánh bạo đưa hai ngón tay ra, chọc chọc vào hòn đá đó rồi bảo Mạnh Nha. Cái thứ này nó mềm xèo luôn em ơi. Mà sao nó còn mọc lông nữa ta? Mạnh Nha tò mò ghé sát cái mặt nhỏ lại nhìn, lập tức ghét bỏ bịt chặt mũi lại. Eo ơi, gớm quá đi mất. Chị mau vứt nó đi. Em thấy nó giống cái khối u độc trong bụng heo ấy. Mẹ mơ chị thấy cũng giống. Chắc chắn là con heo rừng này ăn bậy bạ rồi. Ăn hỏng cả bụng luôn. Chị ơi, con heo này bị bệnh rồi. Vậy thịt nó còn ăn được không? Sao lại không chứ? Vứt cái đồ thối tha này đi là được rồi. Mẹ họ Giang nghe thấy hai chị em xì xầm, quay đầu lại quát một tiếng. Đang lề mấy cái gì ở đó thế? Thấy gớm thì mau vứt đi cho mẹ. Vứt xong nhớ dùng xà phòng rửa tay 3 lần nghe chưa? Dạ rõ. Xem cú sút thần sầu của tôi đây. Thiết trụ định giơ chân đá bay cái thứ bẩn thỉu kia. Ngay lúc đó, trước cổng sân đột nhiên truyền đến mấy tiếng ho khụ khụ của người già. Ban ngày ban mặt hai đứa nhóc định làm gì xấu đấy? Đứng từ xa đã ngửi thấy mùi rồi. Chỉ thấy bác sĩ già họ Tôn chậm rãi đi vào, lập tức bị giật mình một cái. Hố ghê thật nha. Này cô cả nhà họ Giang, cô gặp vận may gì thế này? Một con heo rừng to tướng thế kia mà để các người xử lý được à? Đâu có đâu bác. Là do hai đứa nhỏ gặp may thôi. Nhặt được trên núi, bị sét đánh hẹo đấy ạ. Nên đang định làm sạch một chút, rồi gửi sang cho đội sản xuất đây. Nhận được nó á? Hai cái con bé này phúc khí cũng không nhỏ đâu. Ông nội Tôn, ông từ đâu đến thế à? Chẳng phải là Lưu đầu to bị Tào Tháo đuổi sao? Ta qua châm cho hắn vài mũi. Thiết trụ cũng cười gian xảo xán lại gần. Chú Lưu vẫn ổn chứ à? Cho thấy cái điệu bộ của chú ấy, chắc là định xả sạch cả bữa tất niên năm ngoái luôn quá. Hai cái đứa nghịch ngợm này. Ta thấy Lưu đầu to bị đau bụng. Các cháu vui còn hơn cả ăn Tết nữa. Hai chị em nhìn nhau một cái, trong lòng đều đang thầm sướng, chứ còn gì nữa. Đây đều là công lao của món canh đặc biệt đó. Đúng rồi. Sẵn tiện đi ngang qua, ông cũng muốn ghé thăm các cháu. Cuốn sách thảo dược lần trước ông đưa cho. Các cháu xem đến đâu rồi? Vừa nghe câu này, trong lòng hai chị em bắt đầu thấy hơi chột dạ. Ông nội Tôn, ông nói cuốn sách đó à? Tụi cháu xem rồi. Cháu với Mạnh Nha xem mỗi ngày luôn. Có điều ông ơi, mấy loại thảo dược trong đó, tụi cháu cũng nhận mặt được 7-8 phần rồi ạ. Ồ, thật sao? Vậy để ông kiểm tra xem. Nghe xong, hai đứa vắt chân lên cổ mà chạy. Để hôm khác cháu sẽ đọc thuộc lòng cho ông nghe. Giờ cháu đang bận mổ heo rồi. Bác sĩ Tôn bất lực lắc đầu. Ông định quay lưng bỏ đi, thì chợt nhìn thấy hòn đá dưới chân Mạnh Nha. Cái gì thế kia? Ông nội Tôn, ông nói cái này à? Cái này là lúc nãy vừa mổ heo xong, lấy từ trong bụng nó ra đó ạ. Vừa hôi rình lại còn mọc lông nữa. Đang định vứt đi đây ạ. Đừng động vào. Tuyệt đối đừng động vào, các tiểu tổ tông của tôi ơi. Bác sĩ Tôn 3 bước gộp làm một lao vào sân, chộp lấy vật bẩn thỉu kia rồi quan sát thật kỹ. Chị ơi, có phải ông nội Tôn bị lây bệnh ngốc từ ông Lưu đầu to rồi không? Sao ông ấy lại cầm cục phân chó đó ngửi lấy ngửi để thế nhỉ? Chị thấy cũng giống vậy lắm. Lão đầu này bình thường trông tỉnh táo lắm mà. Cục phân à? Hai cái con nhóc thật là có mắt cũng như mù mà. Con bảo là đã đọc sách rồi. Có phải cuốn thảo dược đó các cháu chưa thèm ngó tới không? Hai chị em đều chột dạ, cúi đầu không dám nói lời nào. Đây là chân bảo trong truyền thuyết đó. Chính là trầm heo đó. Trầm heo hả ông? Đó là cái gì vậy à? Nghe có vẻ đáng tiền lắm nhỉ?
Có đổi được đào đóng hộp không ông? Thứ này có thể an thần, thanh nhiệt, giải độc nữa. Đừng nói là mấy hộp đào, đây là một cục vàng đấy. Vừa dứt lời, trong sân nhỏ nhà họ Giang, mọi người đều ngây người ra. Trời đất ơi, suýt chút nữa là cháu đã đá bay một cục vàng rồi. Ai chà chà chị ơi, tụi mình lại giàu to rồi. Tụi mình sắp được bơi trong đống đào đóng hộp rồi. Ha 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 ha. Chị ơi, chúng ta phát tài rồi. Chị em mình bán nó đi thôi. Em muốn bê cả tiệm bách hóa về nhà luôn, nhất định phải bê. Đừng nói là mỗi tiệm bách hóa. Chị mua luôn cả xưởng đồ hộp cho em. Ôi trời ơi, thật không chị ơi? Chắc chắn là thật rồi. Chị có bao giờ lừa em đâu nào. Mạnh Nha nghe xong thì cười khúc khích, dỗ dành em gái xong. Thiết Trụ nhìn vật báu trong tay ông Tôn rồi hỏi, ông nội Tôn ơi, thứ này với củ nhân sâm lần trước chúng cháu tìm được, cái nào đáng tiền hơn à? Nếu chỉ xét về giá trị y học và độ quý hiếm thì vật báu này đúng là của hiếm thấy khó tìm so với nhân sâm núi thông thường. Còn quý giá hơn nhiều. Con nói là vô giá thì cũng chẳng ngoa đâu. Còn đắt hơn cả nhân sâm à? Hai chị em còn chưa kịp mừng rỡ, vị bác sĩ già bỗng đổi giọng. Thứ này tuy là đồ tốt, nhưng lại là một món đồ khó nhằn, không dễ bán đâu. Có tại sao à? Đồ tốt mà còn sợ không ai mua sao? Nhân sâm là dược liệu chính thống, từ xưa đến nay ai cũng công nhận. Mang đến tiệm thuốc, người ta chỉ cần xem chất lượng rồi cân lên là có thể đưa tiền ngay. Đó là món hàng dễ bán, còn vật báu này thì khác. Đây thuộc loại dược liệu hiếm, chỉ có bệnh đặc thù, đơn thuốc đặc biệt mới dùng đến. Quan trọng nhất là nó không nằm trong danh mục thu mua dược liệu chính quy. Thiết Trụ ngớ người, viễn cảnh tươi đẹp vừa vẽ ra đã tan thành mây khói. Hóa ra cái thứ này nhìn thì đáng tiền, nhưng thực tế lại chẳng tiêu xài được. Đúng là một khối nợ đời. Phải gặp được người mua sành sỏi, hoặc là lên hiệu thuốc lớn trên tỉnh mà thử vận may. Chứ ở cái nơi hẻo lánh nghèo nàn này của chúng ta, nó chỉ có thể để ngắm chứ không bán được. Tiệm bách hóa của con tan tành rồi. Đồ hộp đào vàng cũng bay màu luôn. Đến một viên kẹo cũng không đổi được. Hừ. Trong lòng Thiết Trụ cũng chẳng dễ chịu gì, đầu cúi gằm xuống như gà chọi thua trận. Nhìn cái bộ dạng chẳng ra làm sao của hai đứa bây kia. Lát nữa tôi sẽ viết một bức thư, nhờ người mang lên tỉnh hỏi giúp các người. Nếu may mắn gặp được người cần cấp thuốc dạ dày này thì đừng nói là hợp tác xã, đổi lấy một căn nhà lầu cũng không phải là không thể. Mạnh Nha nghe xong thấy lại có hy vọng, nhảy dựng lên một cái, ôm lấy chân ông Sun nũng nịu. Ông nội Sun là tuyệt nhất. Làm hỏng lọ đồ hộp rồi, con sẽ chia cho ông nội Sun một ít nước canh để uống. Thật là vui quá đi thôi. Này ha ha ha, con bé này chỉ cho ông uống nước thôi à? Được rồi, việc này không vội được, phải chờ thư. Các người cứ lo chuyện trước mắt này đi, mang mang thịt tới trụ sở đại đội. Bác sĩ Sun, ông là người hiểu chuyện. Ông xem đống đồ này. Yên tâm, hôm nay tôi chỉ nhìn thấy thịt heo, chẳng thấy châu báu nào hết. Sau khi tiễn bác sĩ Sun đi, mẹ họ Giang mặt mày nghiêm nghị nói, tất cả nghe cho kỹ đây, chuyện hôm nay phải sống để bụng chết mang theo. Đứa nào dám hở ra nửa lời, sau này đừng nói là đồ hộp đào, đến vỏ khoai lang cũng không có mà ăn, còn bị khâu mồm lại đấy. Mạnh Nha sợ tới mức bịt chặt miệng, gật đầu lia lịa phát ra tiếng mê mông. Mẹ yên tâm đi, mồm con với Mạnh Nha kín lắm, có bị tác động vật lý cũng không khai. Mẹ họ Giang hoài nghi nhìn Thiết Trụ một cái. Tôi tin chị thì có mà ăn cảm, thôi mau lên.
Chúng ta ra trụ sở đại đội giao heo. Phải diễn cho trọn vở kịch này. Chiều hôm đó, vừa bước vào sân trụ sở, 4 người nhà họ Giang khựng lại, không khí có gì đó không ổn. Kế toán Trương, chúng tôi đến giao cái gì mà giao hả lão Giang? Uổng công tôi cứ nghĩ ông là người thật thà. Không ngờ nhà ông lại có thói gian manh như vậy. Một trận mắng mỏ khiến 4 người nhà họ Giang ngẩn tò te. Kế toán Trương, không phải chúng tôi mang tới rồi sao? Tôi thấy là bị phát hiện, nên mới đành phải mang đống xương sầu tới đây chứ gì. Mắt người dân tinh tường lắm. Đã có người tố cáo các người rồi. Ngay lúc cả nhà còn chưa kịp phản ứng, Lưu đầu to nở nụ cười nham hiểm. Chú Lưu chậm rãi bước ra. Cơm có thể ăn bậy, nhưng lời thì không được nói bừa đâu chị à. Không bao giờ dám ăn bậy nữa đâu quầy. Em im lặng chút đi. Xem chị đây, tiết tập trước. 4 người nhà họ Giang đi đến trụ sở đội, chuẩn bị nộp thịt lợn rừng. Nhưng không ngờ Lưu đầu to đã sớm đi mách lèo rồi. Vợ cả nhà họ Giang đấy à, cũng chịu đem đống xương thừa tới rồi sao? Lưu đầu to, ông bớt nói bậy đi. Trương Huệ Cơ, tôi vừa nãy nấp dưới chân tường nghe rõ mồn một. Bọn họ chắc chắn là đã giữ lại thịt ngon, rồi cắt ra để dành tự ăn hết rồi. Mẹ Giang tức đến run cả người, nhưng giữa chốn đông người cũng không tiện nổi giận. Thế là mẹ Giang nháy mắt với thiết trụ. Chị ơi, mẹ mình bị sao thế? Mắt bị chuột rút à? Hay là bị bụi bay vào mắt? Ý của mẹ là bảo chị em mình lên. Sự đẹp lão đầu to này đấy. Mẹ ngại trở mặt trước mặt cán bộ. Hiểu chưa? Vậy em cũng tham gia. Chị yên tâm đi. Giờ mồm mép em lợi hại lắm rồi. Giỏi lắm, chị em mình mắng cho lão tắt đài luôn. Mạnh Nha gật đầu lia lịa, gương mặt tràn đầy sự phấn khích. Thiết trụ chậm rãi bước lên phía trước, nhìn Lưu đầu to từ đầu đến chân một lượt. Ồ, chẳng phải chú Lưu đây sao? Chú đi ngoài đến bùn rùn cả chân, sao cái mồm vẫn còn cứng thế? Đang làm nhảm cái gì ở đây vậy? Người lớn đang nói chuyện, còn nít biết gì mà xen vào, đồ con danh mất dạy. Xéo ra chỗ khác, cũng còn hơn cái loại lưỡi dài chuyên đi mách lèo. Như ông nhiều. Mạnh Nha lúc này kéo thiết trụ lùi lại vài bước. Chị ơi, chị đừng xa lão ra, trên người lão hôi quá đi mất. Cái con danh này mày nói cái gì? Nhỏ tuổi mà không học điều tốt. Chú Lưu, chú đừng diễn nữa. Sáng nay ở sân nhà tôi, mọi người đều thấy hết rồi nhé. Ông câm miệng. Lưu đầu to tức đến run bần bật. Trước mặt Trương Huệ Cơ nên không dám động tay chân. Mạnh Nha càng nói càng hăng hái. Trong số họ hàng của cháu, tiếng kêu đó cứ bùm bùm như là đốt pháo ấy. Ngươi nói bậy, ta lúc đó là do ăn trúng đồ hỏng nên đau bụng thôi. Ta không có bậy ra quần, ta không có. Lúc đó ông kéo quần lên rồi chạy mất tiêu. Chẳng thấy ông chùi gì cả, cũng chẳng thấy ông rửa giấy gì. Eo ơi, bẩn chết đi được. Kinh quá, thôi được rồi, càng nói càng không ra thể thống gì. Nói chuyện chính đi, vừa nãy Lưu đầu to phản ánh, bảo là các người chiếm đoạt thịt lợn rừng của tập thể. Có chuyện như vậy không, bác Trương? Bác đừng nghe ông ta nói bậy. Chúng cháu mang thịt đến hết rồi, ở ngay ngoài kia. Không tin bác cứ ra mà xem, để tôi xem nào. Thứ mang đến không phải bộ xương thì cũng là lông lợn. Chắc chắn không có lấy một miếng thịt ngon. Họ đúng là coi tập thể như trò đùa. Chú Lưu này, cơm có thể ăn bừa, nhưng lời thì không được nói bừa đâu. Chị ơi, cũng không được ăn bừa nữa. Ôi dào, em đừng nói nữa, xem chị đây này. Nếu chúng cháu mang đến toàn thịt ngon thì ông tính thế nào? Đang mơ ngủ đấy à? Nếu toàn là thịt ngon, tôi sẽ ăn luôn cái bánh xe này tại chỗ. Được. Đây là ông nói đấy nhé. Bác Trương, bác cũng làm chứng cho cháu. Chú Lưu sắp biểu diễn ăn tươi nuốt sống bánh xe. Đây đúng là tuyệt kỹ hiếm thấy đấy. Bình thường muốn xem cũng không được. Đi, chúng ta ra ngoài xem.
Mọi người đi ra ngoài sân. Ánh mắt đều đổ dồn vào chiếc xe cũ nát đó. Bác Trương không thể tin nổi, bước lên phía trước. Đây toàn là thịt ngon, xử lý sạch sẽ thế này. Không thể nào. Sao có thể như vậy được? Sao lại không thể chứ? Chú Lưu, ông nhìn cái bánh xe này đi. Là muốn ăn sống? Hay để cháu tìm ít củi đốt lên nướng cho ông? Lúc này, mẹ họ Giang nãy giờ không nói lời nào bỗng đỏ hoe mắt. Vì con mà nước mắt tuôn rơi, giọng nói nghẹn ngào. Bác Trương à, nhà cháu oan ức quá. Chúng cháu đâu dám chiếm đoạt tài sản tập thể. Cả nhà cháu bữa trưa còn chưa kịp ăn. Mệt đến mức không đứng thẳng lưng nổi nữa. Chỉ để mang chỗ thịt đảm bảo này giao cho tập thể. Kết quả là mẹ họ Giang đã lấn lướt Mụ Lâm, khóc lóc thảm thiết vô cùng. Cái đồ xấu xa này không làm việc đàng hoàng, còn dám chạy đến vu khống người tốt. Thế này chẳng phải khiến người ta đau lòng sao? Cái đồ phá đám này. Nhà họ Giang người ta không hề kiêu ngạo như vậy. Vì tập thể mà quên ăn quên ngủ. Còn bà lấy lòng tiểu nhân đoạt lòng quân tử. Bắt gió bắt bóng vu khống người lành. Bà không muốn thấy đại đội mình tốt đẹp đúng không? Bà muốn phá hoại sự đoàn kết chứ gì? Tôi không phải mà. Thịt này biến đi, mau cút về cho tôi. Trừ hết điểm công cả năm của bà, danh hiệu tiên tiến năm nay bà cũng đừng hòng mơ tưởng. Mạnh Nha và Thiết Trụ nhìn nhau một cái, mỉm cười với nhau, xả được cơn giận vụ con ngỗng thật là sướng. Nối tiếp tập trước, hai chị em ở trụ sở đại đội đã xả được một cơn giận lôi đình. Trên đường về đắc ý vô cùng luôn. Ha ha chị ơi. Lúc nãy Mụ Lâm bỏ chạy đến rơi cả giấy luôn. Cái đồ già này. Bình thường ở trong làng thì ngang ngược hống hách. Hôm nay coi như mất mặt đến tận nhà ngoại rồi. Mạnh Nha lúc này nhìn về phía mẹ họ Giang, khâm phục nói, mẹ ơi. Lúc nãy mẹ diễn đỉnh thật đấy. Nước mắt của mẹ cứ gọi là tuôn ra ngay lập tức, giống y như thật vậy. Con còn tưởng chúng ta thật sự chịu uất ức thấu trời xanh nữa chứ. Nếu không diễn cho thả một chút. Kế toán trường có chịu cho chúng ta 20 điểm công không? Có chịu đưa cái đầu lợn này cho nhà mình sòng phẳng không? Cả nhà 4 người nói cười, vui vẻ trở về sân nhỏ nhà họ Giang. Trong sân Đại Hoàng vẫn đang ôm một miếng thịt lợn rừng gặm rất ngon lành. Được lắm Đại Hoàng. Bọn tôi ở tiền đấu trí đấu dũng, xích nữa bị nước bọt dìm chết. Còn cậu thì hay rồi, trốn ở phía sau ăn mảnh. Đó là thịt rơi xuống đất lúc nãy đấy. Bản câu này nhặt được thì có sao đâu. Tôi cũng trong nhà mà. Hey, cậu còn dám cãi bướng hả? Thôi được rồi, đừng cãi nhau với chó nữa, mau nhóm lửa đi. Hôm nay chúng ta cũng đánh một bữa no nê. 20 phút sau, khi món thịt đầu heo đỏ áo bóng bẩy được bưng lên bàn, hai chị em mắt sáng rực lên. Ôi trời đất ơi! Mỗi đứa ôm một cái bát lớn rồi bắt đầu ăn. Ngon quá đi mất. Cái này đúng là quá ngon luôn. Sướng quá đi thôi Mạnh Nha ơi. Đây chính là hương vị của hạnh phúc nè. Mẹ họ Giang lúc này mặt tối sầm đi tới. Hai đứa nghe cho rõ đây. Sau này mà còn dám đụng vào mấy thứ nổ đùng đoàng đó, mẹ đánh cho nở hoa mông luôn nghe chưa? Con nghe rồi à mẹ? Sau này tuyệt đối không nghịch mấy cục sắt đó nữa. Mẹ họ Giang hài lòng gật đầu, rồi quay sang nhìn Mạnh Nha. Mạnh Nha lúc này đang ăn rất ngon lành, cả khuôn mặt nhỏ vụt cả vào trong bát. Đối với lời cảnh báo vừa rồi của mẹ họ Giang, con bé hoàn toàn không nghe thấy gì, miệng vẫn còn đang lầm bầm. Cái tay này ngon quá đi. Giòn sần sật còn giòn hơn cả kẹo nữa. Ăn thôi. Đúng là cái đồ tâm hồn ăn uống, chỉ biết có ăn. Mẹ ơi mẹ ăn không? Lau mà ăn phần của con đi. Ngốc nghếch cũng có cái phúc riêng. Ăn no rồi thì không thể đói nữa. Hi hi. Mẹ là tốt nhất. Mạnh Nha cười ngây ngô một tiếng, lại vụt mặt vào trong bát, phát ra những tiếng nhai chóp chép vui vẻ.
Sau bữa ăn hai chị em ngồi nghỉ trên ghế mây. Thật là sảng khoái. Chị ơi, cái bụng nhỏ của em sắp nổ tung rồi nè. Đây gọi là hưởng thụ khi lập công. Người thường muốn no thế này còn không có cửa đâu. Chị ơi, sau này mình có được ăn thịt mỗi ngày không chị? Đợi khi chúng ta bán được số châu báu đó. Đừng nói là ăn thịt. Lúc đó chúng ta uống nước đường. Cứ uống một bát lại đổ đi một bát. Đổ một bát thì lãng phí quá chị ơi. Nước ngọt thế sao lại đổ đi chứ? Để em uống luôn cả hai bát cho. Nhìn cái tiền đồ của em kìa, thế mới gọi là đẳng cấp hiểu không? Chị ơi em không hiểu. Em chỉ biết nước đường rất ngon thôi. Đổ đi thì tiếc lắm, cho đại hoàng uống cũng được mà. Bản vương cũng thấy được đấy. Cái đồ giang thiết trụ tâm địa đen tối này, thật là nói không nổi với hai đứa. Đi thôi mình đi thư giãn thôi. Đi đâu thế chị? Em vừa ăn no xong không muốn động đậy đâu. Chúng mình sang làng họ Triệu bên cạnh đi. Mạnh Nha ngẩn người. Mặt nhỏ trắng bệch, giọng nói cũng run rẩy. Chị ơi, chúng mình sang đó làm gì vậy? Mình làm anh Triệu Cầu Xính bị đau bụng mấy ngày liền. Giờ mà sang đó chắc chắn bị trả thù cho xem. Không sao đâu, không sao đâu. Em nghĩ xem Mạnh Nha. Chúng mình là những người sắp lập công lớn đấy. Lập công thì liên quan gì đến làng họ Triệu à? Em xem nào mình kìa. Lợn rừng thì bắt rồi, ve sầu cũng chẳng còn con nào. Nhân sâm với trang sức đều về tay mình hết. Cứ ở mãi trong làng thì lập công kiểu gì? Tên Triệu Cầu Xính ngốc nghếch đó chỉ biết đi bắt nạt người khác thôi. Cho nên làng họ Triệu chắc chắn có bảo bối chưa ai phát hiện ra, đều đang giấu ở đó chờ chị em mình đến nhặt đấy. Mạnh Nha nghe xong cảm thấy chị mình nói quá đúng luôn. Chu cha mạ ơi, chị nói đúng quá trời luôn. Triệu Cầu Xính hắn không biết nhìn hàng đâu. Bảo bối đều là của chúng mình hết. Chúng mình mau đi nhặt thôi. Đừng để người khác nắm tay chen. Nghĩ vậy là đúng rồi đó. Đại hoàng dẫn đường, chúng ta đi chinh phục làng họ Triệu. Ha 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 ha. Ha ha ha, nối tiếp tập trước. Hai chị em nghênh ngang rời nhà, chuẩn bị đi chinh phục làng họ Triệu. Chị ơi, lát nữa gặp Triệu Cầu Xính, chúng mình lừa hắn thế nào đây? Chuyện nhỏ như con thỏ. Hắn là một tên ngốc. Chúng mình cứ bảo dưới miếu thổ địa sau núi có chôn bảo bối. Chỉ cần hắn đi đào thì chúng mình sẽ đem vườn sau nhà hắn, mấy củ táo đỏ to đùng trên cây đó, thu hoạch sạch sành xanh luôn. Trong tin tức nói đây gọi là điệu hồ ly sơn, hiểu không hả? Chị giỏi quá đi. Binh pháp trên tivi mà chị cũng biết luôn. Chúng ta phải tịch thu hết táo đỏ của hắn. Táo nhà tên Triệu Cầu Xính đó nổi tiếng khắp 10 dặm 8 nàng là giòn tan luôn. Chúng ta hốt sạch cả ổ nhà hắn luôn. Chuẩn luôn. Đại hoàng, dạo này đầu óc mày linh hoạt gớm nhỉ? Tất nhiên rồi. Bản ông đây đã được ăn thịt lợn rừng đấy. Giờ không chỉ sức dài vài rộng mà trí tuệ cũng thuộc hàng nhất nhì cái vùng này đấy. Hai người một chó cứ thế vừa đi vừa chém gió. Chẳng mấy chốc đã đến đầu làng họ Triệu. Lúc này đang có hai đứa trẻ đang chồng mông nghịch bùn ở đó kia. Mạnh Nha, em xem có mấy đứa nhóc danh kìa. Nhìn kìa chị, tụi mình qua đó hù dọa tụi nó đi. Lúc này hai đứa nhóc nghịch bùn cũng phát hiện ra hai chị em. Chúng lập tức ngẩn người ra. Sau đó Tam Nha liền chạy biến. Mẹ ơi, là hai đứa con gái tâm địa đen tối nhà họ Giang. Chạy mau thôi. Hai nữ ma đầu này lại định đến chiếm hố. Xí rồi, Mạnh Nha thấy vậy thì phấn khích nhảy cẫng lên. Chị xem kìa, tụi nó sợ tụi mình kìa. Tụi mình còn chưa nói gì đã bị dọa sợ rồi. Thiết chủ cũng rất hống hách, hai tay chống nạnh. Cái này gọi là uy phong. Tên tuổi của hai chị em mình vừa nghe thấy là có thể khiến tụi nó sợ tè ra quần.
Vào làng thu hoạch táo thôi. Ngay lúc hai chị em đang chìm đắm trong ảo tưởng thiên hạ vô địch, trong làng lại có thêm mấy đứa trẻ đi tới. Dẫn đầu chính là Triệu Cầu Xính. Anh Cầu Xính, là tụi nó đó. Nữ ma đầu đánh bom hồ xí lại tới rồi. Mau lấy chổi ra. Triệu Cầu Xính thấy là hai chị em này. Cơn giận lập tức bốc cao 3 thước. Được lắm, hai đứa nhóc xanh này. Còn dám vác mặt đến làng họ Triệu tụi tao à? Mạnh Nha sợ tới mức run cầm cập, từ từ nấp sau lưng Thiết Trụ. Ô, Triệu Cầu Xính, sắc mặt tươi tỉnh quá nhỉ. Cậu đừng giận, tụi tôi ở dưới miếu thổ địa núi sau. Phát hiện ra, Ta Phi, Giang Thiết Trụ. Con nhóc tâm địa đen tới nhà cô. 2 lần trước cô lừa Triệu Cầu Xính tôi thế nào hả? Đó chẳng qua là vì, câm mồm. Tới đây cho dù cô có nói, Phiêu nói vượn tôi cũng không tin. Hôm nay tôi nhất định phải đánh cho mông. Các người nở hoa mới thôi. Triệu Cầu Xính vung cây chổi lớn, mang theo tiếng gió vù vù lao tới. Đại hoàng thấy thế, liền vắt chân lên cổ mà chạy, chẳng mang đến mặt mũi gì nữa. Bản Uông đi trước một bước đây. Hai người cứ từ từ mà chạy nhé. Ôi chị ơi, không lừa được anh ta rồi. Hắn thông minh lên rồi. Mẹ ơi là mẹ luôn. Cái tên ngốc này phát điên rồi. Mạnh Nha chạy mau thôi, cứ thế này đi. Triệu Cầu Thắng cầm cái chổi lớn đuổi theo một trận. Hai người một chó chạy thục mạng. 10 phút sau, Triệu Cầu Thắng vừa đi về vừa chửi bới. Hai người một chó bên cạnh đống rơm, thở hồng hộc mệt mờ hơi tai. Thiết Trụ trong lòng tức lắm. Vừa quay đầu lại thì thấy ngay Đại Hoàng. Đáng đời nhà ngươi Đại Hoàng. Ngươi còn dám thở nữa à? Đau đau đau. Thiết Trụ mau buông tay. Bản Vương đó là chiến thuật. Chiến thuật đấy cậu hiểu không? Chiến cái đầu cậu ấy. Chị ơi xử nó đi, đồ con chó không lương tâm. Uổng công cho người ăn thịt đầu heo. Thiết Trụ và Mạnh Nha đè Đại Hoàng ra. Tác động vật lý cực mạnh, chút hết cơn thịnh nộ từ Triệu Cầu Thắng lên người con chó. 5 phút sau, Thiết Trụ đánh mệt rồi ngồi một bên suy nghĩ. Bỗng nhiên nảy ra ý hay. Mạnh Nha, em còn nhớ mấy cục sắt trong hang động không? Em không nhớ nữa. Nhưng mẹ nói thứ đó nguy hiểm lắm, làm người ta bay màu đấy. Không sao đâu chị bảo này. Mạnh Nha nghe xong mắt sáng rực lên. Chị ơi cách này hay đó. Đi tìm Triệu Cầu Thắng thôi, tiếp tập trước. Hai chị em bị Triệu Cầu Thắng đuổi chạy khắp nơi. Vì quá tức giận nên quyết định dùng đồ chơi sắt để báo thù. Cái hũ buồn chị nặn này có lừa được Triệu Cầu Thắng không? Hũ buồn gì chứ? Cái này gọi là đồ chơi sắt. Hiểu chưa? Nhưng mà chị ơi, tại sao mình không tìm đồ chơi sắt thật đi? Cho hắn bay màu lên trời không phải tốt hơn sao? Đại Hoàng nghe xong lẳng lặng lùi lại vài bước. Con bé Mạnh Nha này gấu thật đấy. Bản Vương nên tránh xa ra chút. Em ngốc và mẹ nói thứ đó làm người ta đăng xuất đấy. Mình lấy đồ giả hù dọa hắn là được rồi. Hai người không biết đâu đã qua 3 ngày rồi. Bản Vương nghe ngóng ở trạm thông tin đầu làng rõ lắm. Đại Hoàng, mấy tên đó đều bảo chúng ta ngốc đấy. Còn nói được gì nữa? Nói hai đứa là khắc tinh vùng này. Ai chọc vào là cho lên trời luôn. Thiết Trụ chống nạnh, ngửa mặt lên trời cười lớn. Ha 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 ha. Thấy chưa Mạnh Nha, cái này gọi là danh tiếng lẫy lừng. Hôm nay chúng ta cứ dựa vào cái danh này, cộng thêm cục sắt trong tay nữa, đi dạy cho tên Triệu Cầu Thắng một bài học. Chị ơi, hôm nay chúng ta còn phải chạy nữa không? Bụng em hôm nay chưa ăn no đâu. Chạy cái gì mà chạy? Giờ chúng ta là người có hàng nóng trong tay rồi. Nếu tên Triệu Cầu Thắng đó còn dám nhe răng, ta sẽ khiến hắn sợ đến mức ướt quần. Hai người một chó cứ thế hiên ngang đi vào thôn nhà họ Triệu.
đi thẳng tới cổng nhà Triệu Cẩu Thắng. Triệu Cẩu Thắng thấy ba ôn thần này lại tới. Mắt hắn đỏ ngầu lên, hay lắm. 3 ngày trước chưa xử được bọn mày, hôm nay lại dám tự vác xác đến đây à? Tao nhất định phải đánh gãy chân tụi mày. Mặt thiết trụ bỗng sầm lại, lôi cục sắt giả đen thui kia ra. Triệu Cẩu Thắng, mở to mắt chó của ngươi ra nhìn cho kỹ, đây là cái gì? Con lợn rừng mấy trăm cân kia vì sao mà đăng xuất? Bố ngươi chưa nói cho ngươi biết à? Nếu ngươi thấy cái nhà này vướng víu quá thì cứ thử động vào hai đứa ta xem. Cục sắt, Triệu Cẩu Thắng giật mình, hai chân bắt đầu run bần bật. Khắp 10 dặm 8 xã đều đồn nhà họ Giang. Hai đứa con gái có thứ đồ chơi nổ bay xác lợn rừng, thứ hàng nóng chết người đó. Hắn sao có thể không sợ? Cô nãi nãi thiết trụ, có gì thì từ từ nói, đừng có ném nha. Hai chị em thấy phản ứng của hắn, liếc mắt nhìn nhau, biết là thành công rồi. Ái cha. Triệu Cẩu Thắng, thực ra chúng ta cũng chẳng có thù oán gì. Hôm nay chúng ta tới là đặc biệt mang cơ hội lập công đến cho người đây. Lập công? Lập công gì? Làng mình làm gì có lợn rừng? Không có lợn rừng thì vẫn còn con trâu điên hay hút người kia mà. Triệu Cẩu Thắng rùng mình. Con trâu đen đó tính khí hung hăng lắm, đến trưởng thôn còn chẳng dám động vào. Cục sắt này, hôm nay chúng ta cho ngươi mượn dùng đấy. Cậu đi xử lý con trâu điên đó đi, coi như trừ hại cho dân. Rồi cậu sẽ là anh hùng ngoài phong nhất làng họ Triệu. Mạnh Nha ở bên cạnh phối hợp cực kỳ ăn ý, thốt lên kinh ngạc. Chị ơi, chị hào phóng quá đi. Đây là bảo bối có thể hạ gục cả lợn rừng đó. Đổi được bao nhiêu là điểm công lao luôn. Triệu Cẩu Thắng lúc này hoàn toàn tin sái cổ. Hắn lững thững đi tới. Chị Thiết Trụ, chị Mạnh Nha, hai chị đúng là người hào sảng. Đợi em lập công lớn xong, em sẽ hái hết táo đỏ nhà em, mang qua hết cho hai chị ăn. Dễ mà, chuyện nhỏ thôi. Triệu Cẩu Thắng, cậu mau đi đi. Cái này uy lực lớn lắm. Bọn tôi lùi ra xa canh chừng cho cậu. Thiết Trụ cố nén cười, kéo Mạnh Nha lùi ra thật là xa. Triệu Cẩu Thắng bưng cục sắt nặn bằng bùn đó, giòn ra giòn rén mò tới tận sau mông con trâu đen lớn. Triệu Cẩu Thắng ta hôm nay phải lập công lớn, vang danh thiên hạ luôn. Đăng xuất đi con trâu điên. Triệu Cẩu Thắng dùng hết sức bình sinh, ném cục sắt trong tay ra. Không có tiếng nổ kinh thiên động địa như tưởng tượng, chỉ có sự im lặng đến đáng sợ. Bất thình lình con trâu đen lao thẳng tới húc Triệu Cẩu Thắng. Mẹ ơi cứu con với, cục sắt đó là giả. Triệu Cẩu Thắng bị trâu đen đuổi chạy khắp núi. Mạnh Nha và Thiết Trụ đang ôm bụng, cười đến mức không đứng vững. Chị ơi, chúng ta trả thù được rồi. Sướng quá đi thôi, sướng rơn cả người. Nhà này đừng vội mừng, nhân lúc Triệu Cẩu Thắng không có ở đây, chúng ta lặng lẽ lẻn vào làng, hành động trong im lặng. Tiếp nối tập trước. Hai chị em dụ dỗ Triệu Cẩu Thắng đi đánh trâu. Ngay lúc Triệu Cẩu Thắng bị trâu đen đuổi chạy khắp núi, hai người một chó lặng lẽ lẻn tới nhà Triệu Cẩu Thắng. Sân sau nhà hắn, ái cha trái chị nhìn kìa, táo trên cây của nào của nấy vừa to vừa đỏ. Tên ngốc Triệu Cẩu Thắng này, ngày nào cũng được ăn đồ ngon thế này. Hôm nay cả cây táo đỏ này đều phải đổi sang họ Giang hết. Chúng ta hốt trọn ẩu luôn. Mạnh Nha phấn khích nhảy cẫng lên, hốt sạch sành xanh luôn. Tất cả là của chúng ta. Ngon tuyệt cú mèo luôn. Nhưng mà ngay sau đó, Mạnh Nha nhìn trái ngó phải. Cơ mà chị ơi, cao thế này, không có thang thì leo lên kiểu gì à? Không sao, không sao hết. Cao bấy nhiêu đây? Chị đây dùng một tay cũng leo lên được. Mạnh Nha túm vạt áo cho chắc, tí nữa chị lên đó rung cây. Đại Hoàng, mày ra cổng canh chừng đi.
Đại hoàng miễn cưỡng đi ra phía cổng. Thiết trụ, nói rồi đó nhé, bản câu ra cổng canh đây. Nhưng mà lát nữa nhớ để phần cho đại ca này đấy. Yên tâm đi đại hoàng. Không thiếu phần mày đâu, đuổi được đại hoàng đi, thiết trụ. Bước đi với dáng vẻ cực ngầu tới dưới gốc cây. Nhìn cho kỹ nhé Mạnh Nha. Chỉ thấy thiết trụ ôm chặt lấy thân cây. Hai cái chân ngắn tũn như là gắn động cơ vậy. Lát chót một hồi đã leo tót lên trên. Mạnh Nha ở dưới gốc cây ngửa khuôn mặt nhỏ lên. Trong mắt đầy những ngôi sao lấp lánh ngưỡng mộ. Chị giỏi quá đi thôi. Con leo nhanh hơn cả mấy con khỉ tinh nghịch nữa. Hi hi, đương nhiên rồi, chị là bá vương trụ mà. Chị thật là Ai Phong. Mau mau, cho em một trận mưa táo đỏ đi nào. Được thôi Mạnh Nha. Xem chiêu bài sơn đảo hải của chị đây, thiết trụ. Một tay nắm chặt cành cây chịu nặng táo đỏ. Dùng hết sức bình sinh lắc lấy lắc để. Những quả táo đỏ chín mọng, rơi xuống lạch bạch như là mưa đá vậy. Ái chà chị ơi, táo rơi trúng đầu em đau quá nè. Tuy bị táo rơi trúng kêu hoái, nhưng tay của con bé thì không hề chậm lại chút nào. Nhặt ngay của to nhất rồi tống vào mồm. Chu cha mạ ơi, ngọt lịm luôn. Chị ơi táo này giòn tan luôn. Thiết trụ ở trên cành cây cũng đang ra sức ăn lấy ăn để. Ăn đến mức hai cái má phồng rộp cả lên, mà vẫn không quên chỉ đạo xuống dưới. Mạnh Nha, chị nhặt mấy quả đỏ với to thôi nhé. Vạt áo đầy rồi thì nhét vào túi quần ấy. Nghe rõ chưa hả? Chị ơi em nghe rồi, nãy giờ em cũng đang bận rộn lắm đây. Cả hai mỗi người ôm một bọc táo đỏ lớn, hiên ngang lẩn ra khỏi sân. Nửa tiếng sau, Triệu Cầu Sinh đi khập khiễng, dáng vẻ thảm hại lết vào. Ôi mẹ ơi là mẹ ơi. Giang thiết trụ, cái đồ. Còn cháu đèn xít chút nữa làm ta. Lời còn chưa dứt, Triệu Cầu Sinh đã đứng hình. Sân vườn giờ là một đống hỗn độn. Trên cây táo chỉ còn lại vài cột xanh lẻ loi. Có trộm rồi, táo nhà mình đâu hết rồi? Chưa kịp để hắn phản ứng, cổng viện đã bị ai đó mở ra. Triệu Đồ Hộ, người nóng tính nhất vùng, đã về sớm hơn dự tính. Triệu Anh Đức, sao ông lại về vào lúc này? Triệu Đồ Hộ nhìn quanh sân sau bừa bãi, mắt hắn đỏ ngầu ngay lập tức. Triệu Cầu Thắng, Mày định dở cái nhà này luôn hả? Cha, không phải con làm đâu. Là do hai con nhỏ tâm địa đen tối ở thôn họ Giang làm đó. Tụi nó lấy bùn nặn thành đồ chơi giả. Để con đi xử lý con trâu đen lớn kia. Xí, hai đứa nhỏ đó mà sai bảo được mày à? Mà còn làm cây táo tan nát thế này. Sao mày không bảo tụi nó lên trời luôn đi? Triệu Đồ Hộ vừa lấy cành cây bị thiết trụ bẻ gãy dưới đất, rồi đi thẳng về phía Triệu Cầu Thắng. Cha đừng tác động mông con trâu vừa húc xong, cứu mạng với. Thật ra đúng là do thiết trụ làm. Còn lúc này, trên con đường đất dẫn về thôn họ Giang, hai đứa trẻ và một con chó đang ăn rất ngon lành. Táo đỏ nhà Triệu Cầu Thắng này ăn ngọt thật đấy chị ơi. Triệu Cầu Thắng phen này không giữ được táo rồi. Cha nó về chắc chắn sẽ tẩn cho một trận. Hừ, đáng đời. Ai bảo lúc trước hắn luôn bắt nạt người thôn họ Giang mình chứ? Đúng thế. Ta đây là đang giúp họ báo thù. Chúng ta không chỉ báo được thù, mà còn thu được một túi đầy chiến lợi phẩm nữa nè. Đại hoàng cũng bắt đầu tranh công. Tất cả là nhờ bản Uông đứng gác ở cửa đó, chúng ta mới lấy được nhiều táo đỏ thế này. Đúng, ba chúng ta là thiên hạ vô địch. Về nhà chia táo ăn thôi nào. Ngay khi ba cái tên tinh nghịch này đang mải mê bà hòa khoác lác, trong bụi lau sậy rậm rạp bên đường, có hai bóng người đang chằm chằm nhìn theo họ. Bụi cỏ phía xa, có hai bóng người đang theo dõi họ. Sao thế? Ông chắc chắn là hai con nhỏ này chứ? Cứ yên tâm đi, tôi đã nghe ngóng kỹ rồi, chắc chắn không sai. Chính là hai đứa nó.
Hai đứa này ở nhà không bao giờ chịu ngồi yên đâu. Bình thường bọn nó hay thích đi loanh quanh sau núi. Còn con chó vàng bên cạnh thì sao? Nhìn kích thước không hề nhỏ đâu. Đừng để nó làm hỏng việc tốt của chúng ta. Anh nghĩ nhiều quá rồi, nó chỉ là con chó cỏ thôi. Theo dõi bọn nó, hãy có cơ hội là ra tay ngay. Sau đó hai người phát ra tiếng cười khẽ đầy nham hiểm. Còn trên đường mòn, hai chị em vẫn đang bàn bạc xem ăn thế nào. Ái cha. Chị ơi, đợi về đến nhà, chúng mình giấu táo dưới gầm giường đi. Ăn dần cho sướng, thật là phê pha quá đi. Giấu gì mà giấu, cứ đường đường chính chính mà ăn. Đây là chiến lợi phẩm của chúng mình mà. Còn đại hoàng dường như phát hiện ra điều gì đó. Quay đầu nhìn vào lùm cỏ phía sau. Đại hoàng, cậu đang nhìn cái gì thế? Chúng tôi nhìn theo hướng mắt của đại hoàng, nhưng chẳng thấy gì cả. Thiết trụ cũng ghé lại gần, tò mò chớp chớp đôi mắt. Đại hoàng có phải nhìn thấy thỏ? Dừng không, chúng mình lại được thêm bữa ngon rồi. Đại hoàng nhìn vào lùm lau sậy một lúc. Hình như cũng chẳng có gì bất thường, chẳng thấy gì cả. Chắc là một con chuột béo chui vào thôi. Xi. Một con chuột mà làm cậu sợ đến thế. Đi thôi. Về nhà ăn táo thôi nào. Nửa tiếng sau, hai người một chó về đến sân nhà họ Giang. Giang, mẹ vừa nhìn đã thấy ngay đống táo đỏ trong túi hai đứa. Giang Thiết Trụ, Giang Mạnh Nha. Hai đứa lại đi gây họa ở đâu rồi? Ở đâu ra mà làm táo thế này? Ái cha, mẹ đừng giận vội mà. Đây là chiến lợi phẩm đó nha. Triệu Cẩu Thắng lấy chổi đánh tụi con, nên tụi con chắc chắn không để yên rồi. Cái gì? Triệu Cẩu Thắng đánh hai đứa à? Có bị thương chỗ nào không? Mau để mẹ xem nào. Không sao, không sao. Mẹ nhìn này, không hề chảy sức tí nào đâu. Triệu Cẩu Thắng hả? Ông ta không những không đánh được tụi con, mà còn bị con trâu đen rượt chạy khắp núi luôn. Mẹ mau nếm thử đi, ngọt lắm luôn đó. Đừng có mà đánh chống lảng với tôi. Nhà lão Triệu đó có phải hạng vừa đâu. Người ta mà tìm đến tận cửa thì nhất định sẽ xử lý hai đứa cho xem. Mẹ ơi, Tết năm ngoái nhà mình mua thịt lợn. Cái ông Triệu đồ hộ đó cắt thiếu cho nhà mình tận nửa lạng mỡ. Lão còn mắng mẹ tính toán không rành mạch. Bọn con đi là để đòi lại công bằng cho mẹ đấy. Vẻ mặt mẹ họ Giang vừa định nổi giận, bỗng chốc khựng lại. Nói cũng đúng, lão Triệu, tên đồ tể đó cậy thế mình là thợ mổ lợn duy nhất quanh vùng này. Bình thường vốn đã hống hách rồi. Mẹ họ Giang nhìn đống táo lớn trên bàn, lại nhìn hai đứa con gái đang vênh mặt đòi báo thù cho mẹ. Lão già đó đúng là chẳng ra gì thật. Mẹ họ Giang lẩm bẩm, cũng đưa tay nhặt một quả táo trên bàn, bỏ vào miệng cắn một miếng. Phải công nhận, táo mọc trên cây nhà lão đúng là ngọt thật. Hai chị em thấy biểu cảm này của mẹ thì biết là sẽ không bị ăn đòn nữa. Nhìn nhau cười, ơi da mẹ ơi. Nếu đã ngọt thì mẹ ăn nhiều vào. Sau này lão Triệu mặt đen đó mà còn dám cắt thiếu thịt cho nhà mình. Xem lão còn dám hống hách không. Đây mẹ ơi, mẹ ăn nhiều chút đi. Chị con bảo rồi, cái này gọi là đồ chùa, rẻ hơn đi mua. Sướng rơn luôn nhé, sướng rơn luôn. Mẹ họ Giang cũng bật cười. Được rồi. Bớt nịnh bợ mẹ đi. Hai đứa bay đúng là gan to tay trời. Sớm muộn gì cũng quậy nát cái trời này. Mau bưng cái chậu qua đây rửa táo rồi hãy ăn. Không biết bẩn à? Hai chị em reo hò một tiếng, bưng chậu gỗ hớn hở đi múc nước rửa táo. Đại hoàng đang ăn táo dưới gầm bàn khựng lại, nghi hoặc nhìn ra phía cổng. Lạ thật đấy, sao cứ cảm thấy có ai đó đang nhìn bàn Uông nhỉ? Ảo giác, chắc chắn là ảo giác rồi. Nối tiếp tập trước, sau khi hai chị em hái táo về. Chị ơi, bọn mình bị nhốt trong sân 3 ngày rồi.
Táo đỏ mang về cũng ăn hết sạch rồi. Rốt cuộc khi nào bọn mình mới được ra làng chơi đây? Em sắp mốc meo luôn rồi. Em tưởng chị không muốn ra ngoài làm đại ca xóm mà. Bây giờ bên ngoài đang quản cát lắm đấy. Hừ cái gì mà hừ. Chúng ta chẳng phải vẫn còn đậu xanh lớn sao? Nếu tên cậu sót dám tìm rắc rối thì lại cho hắn ăn một ít. Cho hắn không nhấc nổi quần lên luôn, cậu ngốc à. Đậu xanh lớn lần trước dùng hết cho lưu đầu to rồi. Mấy hôm trước chúng ta hái trộm bao nhiêu táo nhà Triệu cậu sót. Giờ mà qua đó chắc chắn là bị ăn đòn đấy. Mạnh Nha nghe xong, vẻ mặt đầy sự uất ức. Thì chúng ta cũng không thể ở nhà đếm kiến mãi được. Chán chết đi được à. Ngay lúc hai bảo bối này đang rầu rĩ, cánh cổng sân kêu két một tiếng rồi bị đẩy ra. Bác sĩ Tôn hớn hở bước vào, tay còn vẫy vẫy một tờ thư. Nhà họ Giang có chuyện đại hỷ đây. Mẹ Giang vừa nghe thấy tiếng động, vội vàng chạy ra đón. Bác sĩ Tôn, có chuyện gì vui thế à? Mà làm ông vui đến mức này. Người bạn cũ của tôi ở trên huyện đã viết thư trả lời rồi, bảo mấy ngày nữa sẽ đích thân đưa người xuống đến thu mua khối chân bảo này của nhà cô. Thiết Trụ và Mạnh Nha nghe xong, ngay lập tức phấn chấn hẳn lên, vội vàng đứng dậy xuống lại gần. Ông nội Tôn, cái chân bảo đó bán được bao nhiêu tiền thế à? Bác sĩ Tôn xoa đầu Thiết Trụ, bí mật xòe một bàn tay ra. Mạnh Nha thấy thế, phấn khích nhảy cẫng lên qua. 50 đồng có thể mua được bao nhiêu đồ hộp đào vàng nhỉ? Xứng dơ luôn ạt ía, 50 đồng. Hai đứa nhóc các cháu coi thường khối chân bảo này quá rồi. Bác sĩ Tôn hạ thấp giọng, nói nhỏ, là 5.000 đồng mà chỉ có hơn chứ không kém. Mẹ Giang đờ người, Thiết Trụ ngây dại. Mạnh Nha thì ngồi bệt luôn xuống đất. Mẹ Giang run rẩy đưa tay ra, tay không tự chủ được mà run bần bật. 5.000 đồng. Lần trước củ nhân sâm đó cũng mới bán được 1.100. Khối chân bảo này bằng 5 củ nhân sâm lâu năm cơ à. Nhân sâm này chỉ cần chịu khó bỏ sức vào rừng sâu, kiểu gì cũng gặp được vài củ. Nhưng cái chân bảo lợn rừng này, mấy vạn con lợn rừng cũng chẳng tìm nổi một cái đâu. Tôi cũng chỉ đến báo cho mọi người một tiếng thôi. Tôi còn có việc nên xin phép đi trước đây. Sau khi mẹ Giang tiễn bác sĩ Tôn đi, hai chị em vẫn còn đang ngây người ra đó, chưa kịp phản ứng gì. Hai cái đứa này, chuyện này cấm được nói cho ai biết, nghe rõ chưa? Tiền tài không được để lộ ra ngoài, hiểu không? Thiết Trụ và Mạnh Nha lúc này mới như sực tỉnh, sợ đến mức gật đầu lia lịa như gà mổ thóc. Tụi con biết rồi thưa mẹ. Có đánh chết tụi con cũng không nói đâu ạ. Hai đứa cứ ở nhà đi. Giờ mẹ đi báo tin vui này cho bố tụi con đây. Nói xong, mẹ Giang liền bước ra khỏi sân nhỏ, hướng ra đồng báo tin vui. Mạnh Nha à, em có nghe thấy ông nội Tôn nói gì không? Một cái bảo bối mà đáng giá tận 5.000 tệ lận đó, ơi là trời. Số tiền đó có thể mua được cả một núi đào đóng hộp luôn đó. Nhà mình sắp phát tài to rồi. Sướng quá đi thôi. Mạnh Nha, đừng vội mừng quá sớm. Em nghĩ xem, mấy ngày nữa người trên huyện mới tới. Nếu chúng mình tranh thủ mấy ngày này, lại vào núi sau dạo quanh một chút, nếu mà tìm thêm được một bảo bối nữa, thì chẳng phải chúng mình có thể bán cùng lúc luôn sao? Mạnh Nha nghe vậy, đôi mắt liền sáng rực lên ngay lập tức. Đúng rồi, chị thông minh quá đi. Đại Hoàng đừng ngủ nữa, chúng ta vào núi tìm bảo bối thôi. Không đi đâu. Bản Gâu còn phải ngủ chưa? Không đi. Chờ lúc bán được 5.000 tệ rồi, chị sẽ mua bánh bao thịt cho cậu ăn mỗi ngày. Lời còn chưa dứt, Đại Hoàng đã có mặt ngay trước cổng sân. Còn đứng đó làm gì? Nhanh cái chân lên. Thế là hai chị em và một chú chó nhân lúc không có ai đã lên đường tiến về phía núi sau.
Lúc này, trong bụi cỏ thấp thoáng bóng hai người. Ra rồi, cuối cùng cũng chịu ra rồi. Hai kẻ đứa danh con này rú rú trong sân suốt 3 ngày trời. Cuối cùng cũng để bọn ta tóm được cơ hội. Đi, bám theo. Phen này chỉ cần tụi nó vào rừng sâu núi thẳm thì có là ông trời xuống đây cũng không cứu nổi tụi nó đâu.